Chào mừng các bạn trở lại với kênh của mình. Mình tên là Quang và mình làm keycap. Cho những ai chưa biết keycap là gì thì đây keycap, hay còn gọi nút bàn phím cơ đấy. Nội dung chính trong video ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ những gì mình biết đến thời điểm hiện tại về kinh nghiệm mình làm việc với silicon để chúng ta có thể tạo ra được những chiếc khuôn keycap, sau đó tiến đến những cái bước tiếp theo để tạo ra được chiếc keycap của riêng mình. Chúng ta bắt đầu nhé. Tiếp theo mình sẽ giới thiệu về những cái dụng cụ để hôm nay chúng ta có thể tạo ra một chiếc khuôn silicon. Hôm trước ở video lần trước thì mình cũng đã giới thiệu qua về cái bộ này rồi. Bộ này bộ khuôn chúng ta có thể đặt người ta in hoặc chúng ta in ra. Nhưng mình có file của ba cái này thì mình sẽ để phần dưới mô tả nhé. Mô tả video này mình sẽ để file của ba cái khuôn này cho các bạn nào có nhu cầu cần thì có thể xuống đấy để tải. Còn cái đây thì mình không có file đâu, các bạn có thể mua trên sàn thương mại điện tử hoặc là hỏi người ta, dịch vụ in người ta cũng có đấy, gọi là bao khuôn nhé, bao khuôn. Thì đây nó sẽ gồm có 3 phần như này. Phần này tương ứng với cả cái phần đế chân steam này, đây nó úp vào nhau này, như này, nó là một bộ nút đổ vào. Đấy, đổ vào nó sẽ như này, đổ vào nhúc silicon khô nó sẽ như này, rồi mình phải tháo ra. Lưu ý nhé, lưu ý là cái resin thì khá là giòn nên chúng ta phải tháo ra thật là lựa này, không thì nó gãy mất cái chân này, rồi. Tiếp theo là phần này là để cắm nút mẫu. Nút mẫu là gì? Nút mẫu này chúng ta phải có những cái nút mẫu đây, các bạn có thể hiểu là độ bóng sao chép những bề mặt của vật mẫu này, thì tức là vật mẫu của mình càng bóng thì cái khuôn của mình sẽ càng bóng. Đến lúc thành phẩm ra bóng sẵn rồi thì mình sẽ càng nhàn trong việc đánh bóng, có thể phân phớt qua nó sẽ bóng rồi. Đấy, nó tương ứng với cả cái đế này thì chúng ta sẽ cắm vào đây, cắm vào này đó. Chúng ta cũng cho vào cái bao này, xong chúng ta đổ silicon này. Một thời gian silicon khô chúng ta sẽ được một cái khuôn hình dạng y hệt chi tiết như kiểu cái nút mẫu này. Ví dụ ở đây có vân tay, ở đây có nước, ở đây có bụi, là cho cái khuôn da cũng sẽ bị như thế. Cho nên các bạn lưu ý là đừng để dây một cái gì vào đây, tạp chất hay là bụi bẩn hay bất cứ một cái gì đó. Tiếp theo đến cái đế cuối cùng. Cái đế cuối cùng này để chúng ta có thể điêu khắc lên bề mặt này. Ai theo dõi mình hay xem những video trước của mình thì mình sẽ hay nặn đất lên trên này, sau đó mình đổ khuôn lên, sau mình được một cái khuôn, sau đó mình đổ resin vào để mình tạo ra được những cái bay như này. Hiện tại mình cũng đang làm như thế, để tạo nên cái bay này là bằng resin nhá. Đấy, thì tác dụng của việc để nặn đất lên đây, xong đổ ra những cái khuôn thì mình sẽ được những cái đế như thế. Rồi đến với nhân vật chính của mình. Bây giờ nãy giờ nói nhiều từ đến silicon rồi, bây giờ mình nhắc về silicon mình dùng đây, silicon màu trắng đục, silicon làm khuôn nhé. Nó đi kèm với một chai xúc tác. Về bán người ta sẽ cung cấp thêm một chai xúc tác như này. Silicon mình đang dùng đây là tỷ lệ là 2/100. Nói chung là các bạn cứ pha đúng, pha càng chính xác thì nó sẽ đảm bảo hiệu quả trong việc đông đúng thời gian này và thao tác dễ này. Tiếp tục với cái video là mình sẽ giới thiệu thêm những cái gọi là bảo hộ này. Thì xây dựng cùng silicon nó là hóa chất mà, thì chúng ta sẽ có bảo hộ mắt này, tránh giọt bắn này. Xúc tác của nó là chất nóng rắn nên bắn vào mắt thì sẽ khá nguy hiểm, rất nguy hiểm. Thì trong quá trình pha hay gì thì nó sẽ phát sinh mùi này, mùi đấy thì sẽ ít nhiều sẽ độc hại, nên chúng ta trang bị mặt nạ vừa để pha resin này, vừa để pha silicon để đảm bảo cho sức khỏe tốt nhất nhé. Rồi.
chút găng tay nữa, găng tay cao su hoặc là găng tay đi đâu như này được cũng ok. Chúng ta cần phải một cái cân lại càng chính xác càng tốt. Cân này mình còn nhiệm vụ nữa là để cân resin tỷ lệ 3:1 thì chúng ta pha cũng phải dùng cân. Nói chung là trong việc đong đếm nguyên vật liệu thì càng chuẩn càng tốt, càng chuẩn thì đông cứng càng tốt, với tránh rủi ro về lỗi. Đây mình có một cân này khá là rẻ thôi, cân này. Rồi, tiếp tục với công đoạn tiếp theo. Đây, mình đã cho cái nút mẫu này và khuôn chân steam vào đây này, và hộp và mình dán bằng dính lại nhé, dán bằng dính lại cho nó chắc chắn này. Thì một cái như này với khuôn bao như này thì pha khoảng 50g, thì pha đúng tỷ lệ của nhà sản xuất, xúc tác đúng tỷ lệ của nhà sản xuất nhé. Có một mẹo nhỏ là chúng ta có thể cho màu acrylic vào, một vài giọt vào khi silicone của mình là trắng đục, thì nhiều trường hợp sẽ không biết là lúc nào là sẽ xúc tác là sẽ đều, nhưng mà có màu acrylic vào thì chỉ cần nhìn thấy màu đều là xúc tác sẽ đều. Đấy, thì không cần quan tâm, không cần phải khuấy thêm nhiều lần nữa. Một cái mẹo rất là hay mình học lòm được. Bắt đầu nhé. Bật cân tiểu ly lên này. Đấy, xong căn chỉnh nó về không này. Căn chỉnh cho cân về không. Đục silicone. Silicone này mình mua ở trên sàn S cũng khá là rẻ. Với cái việc đổ khuôn silicone làm khuôn cây kép này cũng không tốn nhiều đâu. Đây, silicone sẽ có màu trắng đục này. Rồi. Tiếp theo chúng ta cho xúc tác vào nhé. Xúc tác vào đúng với cả người bán hàng người ta cung cấp tỷ lệ xúc tác. Ok. Mọi người đừng quên cho thêm khoảng một giọt nhé, một giọt màu acrylic vào. Đó. Bắt đầu khuấy đều nhé, khuấy đều khi nào màu đều thì xúc tác sẽ đều. Nếu mà cứ như một thời gian đầu tiên mình làm thì mình cũng không biết được điều đấy, thế là mình cứ khuấy, nhiều khi không biết bao giờ nó đã đều, tại vì silicone này nó thời gian thao tác cũng tùy thuộc vào từng loại silicone, cho nên là khuấy đều nha. Khi nào màu là đều tất cả, không có tia là ok, là bắt đầu đổ vào khuôn. Vì chúng ta có nồi hơi rồi, chúng ta không quan tâm là khuấy mạnh khuấy nhẹ nữa, nó không sợ phát sinh bọt. Rồi lúc này silicone đã đều rồi đây, ta sẽ cho từng ít một phần. Tiếp theo công dụng của máy nén khí. Nén khí là được thôi. Thổi bớt bọt ở viền mép của nút và để nó chám vào những cái chỗ, chám vào những cái phần góc cạnh của cái khuôn steam này. Mình có thể cái chân steam dấu cộng này mình có thể lấy một cái que vừa mình đâm để cho silicone luồn vào được.
Không phải để silicon vào được mà để tránh tình trạng mà chống khí. Chống khí thì máy nén áp suất bên trên nó có nén xuống thì nó cũng không vào được. Thì mình đảm bảo trong này không còn không khí này, còn có ít không khí này. Thì khi mình cho vào nồi áp suất thì nó mới nén được silicon xuống. Tiếp theo chúng ta sẽ cho nồi nén nhé. Nồi nén để khử bọt silicon. Phần này nó sẽ có cái gioăng silicon này. Chúng ta sẽ chỉnh cho nó khớp và không bị hở. Ngồi xuống dưới sao cho nó cân đối này. Sau siết ốc này, siết ốc vào. Khi đã căn được cân rồi chúng ta siết ốc vào. Hôm trước mình có giới thiệu sơ qua, ở đây là mình trên cái nồi này mình bố trí chỉ cần bố trí một van nạp và một van xả thôi. Van xả đấy nhá, van nạp này. Chúng ta sẽ nạp vào, nạp khí vào. Đối với cả resin và silicon, áp suất ok là khoảng từ 2 đến 3 cân. 2, 3 hoặc cùng lắm là 4 cân. Chúng ta sẽ nạp khí vào đây. Đồng hồ hiển thị đây. Khi nào đủ cân thì mình sẽ ngắt. Đủ cân thì mình sẽ ngắt. Đạt 2 cân. Mình khóa vào. Vậy là ok. Xong mình để sang một góc. Lưu ý là phần silicon khuấy thừa. Phần silicon khuấy thừa ở cốc này mình sẽ giữ lại để mình theo dõi. Ví dụ là phần silicon này đông thì trong nồi sẽ đông. Khi đông rồi thì mình sẽ tháo được nồi. Thường là mấy tiếng. Tùy vào thông số của nhà bán hàng, người bán silicon cung cấp là. Rồi, sau khi để qua một đêm thì silicon của mình đây, cái cốc mình vào để theo dõi nhé. Theo dõi là mình sẽ như này, đông rồi này, đông hết rồi đây. Thường là mấy tiếng nhưng mình cứ để qua một đêm, tiện để qua một đêm. Đấy, nó sẽ đông như này này. Như này là tháo khuôn ok rồi này. Qua bên nhé. Đây, áp suất vẫn đang ở 2 cân, 2 cân. Áp suất ở 2 cân nhé. Xong mình tháo hơi ra. Qua cái van xả này. Rồi ok. Rồi mình tháo. Đó. Đây nhá, sản phẩm chúng ta đây. Rồi chúng ta sẽ tháo khuôn nhá. Chúng ta cứ từ từ mà tháo thôi.
Cứ từ từ. Đây, tách cái lớp băng dính đi này. Đây, lớp băng dính ra này. Phun silicone của mình thường là mình đổ một mẻ sẽ rất là nhiều, cho nên là, nhưng mà lần này là mình vừa làm vừa hướng dẫn, thế nên mình sẽ chỉ đổ một cái thôi. Này, tháo ra cái khuôn chân steam này. Rồi, hai mảnh. Mấy cái ba viên này rồi mình tỉa lại nhé. Đây, bắt đầu tháo cái khuôn keycap này. Đấy. Đây là lên video, không biết một số bạn các bạn có nhìn rõ không, nhưng mà đây khuôn khá là bóng nhá. Đấy, bóng này. Đấy, như vậy chúng ta ok rồi đấy. Cắt mấy cái này đi nữa cho nó vuông vắn là được. Chân steam nhé. Vừa tháo vừa từ từ này, tháo nghe này. Ok nhá, chân steam đẹp nhá. Đây, mấy cái này về sau các bạn cắt đi. Tạm biệt nhé. Rồi sau khi tháo ra và mình cắt hết những cái viền mép thừa thì đây mình được một cái khuôn như này. Đây, chân steam nhé. Rồi, nét căng. Đây, không biết lên video có nhìn rõ không, nhưng mà đây, khuôn bóng nhá, rất là bóng đấy. Nó ăn theo cái nút của chúng ta ấy. Úp vào người ta sẽ có này. Khít nha, khít luôn. Sau khi đã chia sẻ những quy trình mà cá nhân mình làm ra một chiếc khuôn cây cáp silicone như này, thì còn một lưu ý nữa rất là quan trọng, thì mình xin bằng kinh nghiệm của mình trong quá trình làm thực tế cây cáp, khuôn cây cáp, thì mình rút ra được một cái kinh nghiệm nhỏ như này, mình sẽ chia sẻ về silicone nhé, về nguyên liệu ấy. Các bạn mua silicone thì mình lời khuyên của mình là mua càng sớm càng tốt, mua tức là mua ít và dùng trong thời gian ngắn, đừng để lâu quá, bởi vì chất xúc tác là chất đóng rắn, chất đóng rắn chất đóng rắn thì để một thời gian nó sẽ có phải tiếp xúc với không khí, hoặc là nắp nó bị không được kín thì nó sẽ bị đóng rắn một phần nào đó, thì nó sẽ ảnh hưởng đến thời gian khi các bạn pha với silicone, nó sẽ ảnh hưởng đến thời gian đông cứng của cái khuôn này. Hoặc là mình trong quá trình mình làm thì mình sẽ gặp một số lỗi là nó có thể không đông hoặc nó dính dính trên bề mặt đấy, chính là như thế đấy, chính là cái chất đóng rắn nó không đủ nồng độ, bởi vì chúng ta để quá lâu rồi. Trước mình cũng mất khá nhiều thời gian vì cái chuyện này, mình mãi mới tìm ra được, thì thôi mình xin chia sẻ để các bạn có thể lưu ý về cái vấn đề này. Còn một lưu ý nữa, trước khi các bạn có thể sử dụng chiếc khuôn silicone này, là khi các bạn đổ xong nha, lần đầu tiên là mình sẽ phải rửa đấy, rửa bằng xà bông hoặc là nước rửa chén gì đó, tóm lại là cho nó sạch cái bề mặt đi, tại vì bề mặt này một phần nào đó là nó còn những cái silicone hoặc chất xúc tác nó chưa phản ứng hoàn toàn ấy, nó sẽ dính dính, hơi hơi dính dính thôi, các bạn phải rửa đi, không thì rủi ro trong quá trình đổ resin thì nó sẽ nguy cơ là bị dính khuôn và rách khuôn. Rồi rồi nếu mà ai cảm thấy thông tin mình chia sẻ ở đây là hữu ích thì đừng quên cho mình một like, vì thuật toán của YouTube là thường ưu tiên cho những video có nhiều like, nên là các bạn, vì nó miễn phí mà, các bạn like cho mình, ủng hộ mình hoặc đăng ký kênh của mình. Cảm ơn các bạn đã xem. Tạm biệt.